Trở về quá khứ, tôi nhận được một con mèo hoa mai, nhưng lại bị thông báo rằng đây là hành động nuôi giữ bất hợp pháp. Mèo hoa mai cũng bỏ đi, không còn quay lại với tôi nữa. Sau đó, nó ngồi trong chiếc xe sang trị giá hàng triệu. Trên cổ vẫn đeo cái chuông mà tôi từng làm cho nó, nhưng lại giả vờ như không quen biết tôi. Tôi đau lòng vô cùng. Đến khi nhìn thấy một con mèo lớn đứng bên cạnh xem náo nhiệt. Sau đó, khi tôi cầm thư giới thiệu để làm giấy tờ cho chú mèo cam, người sếp lạnh lùng bỗng nhiên ngạc nhiên hỏi tôi, không phải làm cho tôi sao? Bao giờ cô có con mèo khác vậy? Sau khi xuyên tôi phát hiện gần một nửa số người xung quanh đều đang nuôi mèo. Cửa hàng đồ dùng cho mèo mở khắp các con phố. Chị hàng xóm thậm chí còn đặt mèo con vào xe đẩy em bé, mỗi ngày đẩy ra ngoài phơi nắng. Rất nhanh sau đó, tôi cũng nhặt được một con mèo hoa mai bị đông cứng trong tuyết. Tôi dùng máy sấy tóc thổi suốt 2 tiếng đồng hồ. Thật không ngờ, nó đã hồi phục. Tôi đặt tên cho nó là Lý Ly. Lý Ly là một chú mèo trưởng thành và chững chạc, chưa bao giờ phá phách nhà cửa. Có lẽ vì quá trưởng thành, khi tôi muốn ôm hôn, nó luôn nghiêm túc đẩy tôi ra. Tuy nhiên, chỉ cần tôi mang ra món cơm mèo tự làm ngon lành, nó sẽ kiêu ngạo áp sát lại gần. Và cứ thế, chúng tôi đã cùng nhau trải qua một mùa đông ấm áp. Nhưng khi mùa xuân đến, tôi dắt Lý Ly ra ngoài đi dạo, thì phát hiện mọi người xung quanh đều chỉ trỏ tôi. Một nhân viên mặc đồng phục trắng tiến lên tra hỏi tôi, anh bạn này, anh và ông Lý Hoa này có quan hệ gì? Đây là mèo hoang mà tôi tốt bụng nhận nuôi. Tôi đã cứu nó, trước đó nó không có chủ. Tôi cứu nó, trước đó nó không có chủ. Nhân viên lập tức trở nên nghiêm túc. Bạn có giấy tờ chính thức không? Nghe vậy, tôi hoảng hốt. Xin lỗi, tôi không biết cần làm giấy tờ cho mèo. Bạn bị nghi ngờ nuôi giữ bất hợp pháp, cần điều tra thêm. Lúc này, Lý Ly giãy khỏi dây xích, meo meo kêu lớn với tôi, giống như đang dặn dò điều gì đó. Sau đó, nó quả quyết chạy đi. Tôi hoảng hốt. Lý Ly, em định đi đâu? Đừng đi. Nhân viên lúc này lại thả lỏng. Hóa ra là hiểu lầm. Nhưng bạn thật sự không nên nuôi mèo ở nơi công cộng như vậy. Thật quá đáng. Cảm giác như thầy dám bị vu oan đi chơi kỹ viện. Nhân viên nói với tôi, nuôi giữ hợp pháp, cần phải nộp bằng chứng bảo hiểm xã hội liên tục và 3 lá thư giới thiệu mới có thể làm giấy tờ. 3 lá thư giới thiệu này phải từ những người chưa kết hôn, ly dị hoặc tái hôn. Viết rõ ràng, chứng minh tôi là người đáng tin cậy để mèo giao phó cuộc đời. Ý của họ chắc là người nuôi mèo. Vì vậy, tôi hạ quyết tâm, nhất định phải tìm Lý Ly để làm giấy tờ cho nó một danh phận hợp pháp. Tuy nhiên, tôi chưa kịp tìm Lý Ly thì nhận được thông báo phỏng vấn từ công ty Lê Hoa. Phỏng vấn rất thuận lợi. Họ yêu cầu tôi bắt đầu vào tuần sau. Tôi vui mừng vô cùng, chuẩn bị gọi taxi về nhà. Đúng lúc đó, một chiếc xe đen láng bóng lao tới. Tôi vội vàng chạy lên. Tài xế ơi, tôi là số đuôi 3412. Tài xế rất ngạc nhiên. Bạn nhầm rồi chứ? Đây là Rông đến do xì đấy. Tôi vội vàng xin lỗi. Nhưng khi lên xe, tôi nhìn thấy một con mèo quen thuộc. Lý Ly đã nghe thấy tôi, nhưng không nhìn thẳng vào mắt tôi, mà giả vờ như không quen biết tôi. Tài xế thấy vậy liền cười. Nhận nhầm xe thì thôi, sao lại có thể nhận nhầm cả mèo? Nói xong, tài xế nhấn ga phóng đi. Tôi lập tức cảm thấy vô cùng buồn bã. Lý Ly, không có em, anh biết sống thế nào đây? Lý Ly, bị mèo phụ bạc bỏ rơi. Một lần nữa, tôi phạm sai lầm. Đây là một con mèo cam lớn, đang đứng xem náo nhiệt bên cạnh. Nó trông rất thỏa mãn. Nhìn thấy vậy, tôi trực tiếp bế nó lên. Xin cậu đấy, Tiểu Cam, để mình ôm một chút. Thật sự không chịu nổi nữa rồi. Mèo cam đạt điểm tối đa. Nó chỉ giãy nhẹ một chút rồi để tôi hành hạ. Và thế là, chú mèo cam bị tôi bắt cóc. Ban đầu nó còn cố gắng chống cự yếu ớt. Nhưng sau khi ăn cơm mèo do tôi làm, lập tức biến thành kẻ bám người. Giờ tôi lại có mèo rồi. Tôi đặt tên nó là Lý Cam. Lý Cam hoàn toàn thỏa mãn cơn nghiện mèo của tôi. Ôm cũng được, vuốt ve cũng được, hôn cũng được. Đúng là một thiên thần mèo. Tôi rơi nước mắt vì may mắn của mình. Trái tim bị tổn thương bởi mèo cha cũng đã được chữa lành. Tôi ôm hàng xóm thề rằng mẹ nhất định sẽ sớm làm giấy tờ cho con, để con trở thành một chú mèo nhà hợp pháp. Sau khi gia nhập Lê Hoa, tôi phát hiện ảnh đại diện của đồng nghiệp đều là mèo. Của đúng là công ty của dân mê mèo 100%. Còn tôi ứng tuyển vào Lê Hoa, chủ yếu là để xây dựng mối quan hệ tốt với những người nuôi mèo, để lấy được thư giới thiệu. Vì vậy, để hòa nhập, tôi cũng đổi ảnh đại diện thành Lý Cam. Kết quả, 5 phút sau khi đổi ảnh đại diện, tôi bị Tổng Giám đốc Lý gọi lên. Tổng Giám đốc Lý sắc bén nhìn vào ảnh đại diện của tôi. Sao lại thế này? Thông tin nhập học ghi là không có mèo mà. Tôi vội vàng giải thích, ảnh đại diện là tôi lấy trên mạng tùy tiện. Thấy mọi người đều dùng kiểu này, tuyệt đối không phải mèo của tôi, không thể để ông ấy phát hiện ra. Tôi nuôi giữ bất hợp pháp hàng xóm. Tổng Giám đốc Lý nhìn tôi một lúc, rồi thở phào, vậy là tốt rồi. Nhân viên công ty đều rất thân thiện. Bạn sẽ thích nơi này.
Nếu có khó khăn, có thể tìm tôi bất kỳ lúc nào. Nói xong, ông ấy còn ám chỉ tôi. Công ty khuyến khích tình yêu văn phòng. Nghe vậy, tôi rất vui mừng. Tổng giám đốc Lý, tiện thể hỏi, tình trạng hôn nhân của ông thế nào? Ông có phải là dân mê mèo không? Chưa kết hôn, tất nhiên là dân mê mèo. Tôi vui mừng vô cùng. Thế thì ngài có thể giúp tôi viết một lá thư giới thiệu không? Tổng giám đốc Lý có chút ngạc nhiên, nhưng sau khi hiểu rõ tình hình, ông ấy lập tức đồng ý. Khi vui vẻ trở về vị trí, đồng nghiệp anh La hỏi tôi tại sao lại vui như vậy. Tôi chia sẻ tin vui này với anh ta. Anh La kinh ngạc, cậu không biết sao? Những người viết lại thư giới thiệu này phải đưa ra ngày mùng 1 tháng 3 tài sản làm bảo đảm. Nếu sau này tình cảm giữa người và mèo tan vỡ, họ cũng sẽ bị truy cứu trách nhiệm. Lúc này, tôi bối rối hoàn toàn, nhưng anh La nhanh chóng tự thuyết phục mình. Xem ra Tổng Giám đốc Lý rất tin tưởng cậu. Cậu chắc chắn là nhân tài hiếm có. Nhưng chức vụ của tôi chỉ là chuyên gia dinh dưỡng cho mèo. Điều này cũng được coi là nhân tài sao? Tuy nhiên, thế giới này rất coi trọng mèo. Có lẽ khả năng nấu cơm mèo ngon của tôi cũng có thể được coi là nhân tài. Nghĩ đến đây, tôi lập tức hào hứng bước vào bếp, chuẩn bị làm việc lớn. Đến giờ ăn trưa, nhà ăn dần dần có mèo đi vào. Nhìn thấy nhiều sinh vật đáng yêu, tôi cảm thấy trái tim mình tan chảy. Mèo con đáng yêu ơi, ăn chút cá ngừ đi. Con không hề béo đâu, con chỉ lông xù thôi. Đợi tôi làm giấy tờ cho Lý Cúc, tôi cũng sẽ mang nó đến để chơi với những chú mèo dễ thương này. Rất nhanh, các chú mèo đều ăn no căng bụng và đánh giá cao món cơm mèo của tôi. Còn tôi thì không kiềm chế được cơn nghiện mèo, không bỏ sót bất kỳ ai. Về nhà, tôi ghi lại trong nhật ký. Ngày đầu tiên đi làm, tôi đã vuốt ve tổng cộng 108 con mèo, bao gồm 20 con mèo hoa mai, một con tam thể và một con xiêm. Ngày hôm sau, tôi đi làm. Đồng nghiệp đối với tôi rất nhiệt tình. Thư ký Hoa thậm chí còn dán thông báo lên bảng. Hôm nay liệu có buổi mật sắc thoải mái không? Có món cơm mèo ngon đến mức muốn ăn cả cái bát không? Xem ra, chủ nhân của các chú mèo đều rất hài lòng với công việc của tôi, miễn là các chú mèo thích. Mỗi ngày đều có đồng nghiệp lần lượt reo hò vui vẻ. Chỉ có vài đồng nghiệp nam cao to lặng lẽ rời đi. Thư ký Hoa giải thích rằng Tổng Giám đốc Lý hôm nay dẫn họ đi công tác bên ngoài. Cơm mèo và mật sắc thì họ không thể hưởng thụ được. Tôi cũng rất thắc mắc. Đi công tác bên ngoài cũng phải mang theo mèo sao? Khi công việc dần ổn định, tôi bắt đầu dò hỏi đồng nghiệp, xem có ai là người đã ly dị hoặc tái hôn chưa. Anh Hoàng ở phòng nhân sự nói với tôi, trong công ty đa số là người độc thân nuôi mèo, nhưng Tiểu La và Tiểu Lâm là một cặp tình nhân, có lẽ sẽ sớm kết hôn. Vì vậy, tôi tìm đến Tiểu Lâm và Tiểu La. Họ lại tỏ ra khó xử. Xin lỗi nhé, Lý Văn, mặc dù chúng tôi rất thích cậu, nhưng chúng tôi cũng không dám mạo hiểm. Mất ngày mùng 1 tháng 3 tài sản thực sự quá nghiêm trọng. Hơn nữa, chúng tôi đang chuẩn bị đám cưới. Lúc này rất thiếu tiền. Tôi tỏ vẻ hiểu chuyện và quyết định chứng minh cho họ thấy rằng mình đáng tin cậy. Đồng thời, tôi cũng nắm rõ nội dung công việc của công ty, chủ yếu là làm những công việc như đồn cảnh sát dân sự. Đồng nghiệp đi công tác xử lý các vụ tranh chấp, mâu thuẫn. Đồng nghiệp ngồi văn phòng thì chống lại các hoạt động xấu. Ngôi sao Lưu Lượng thường xuyên xuất hiện trên bảng đen của mạng xã hội đến Nại Lưu, là khách hàng chính của công ty chúng tôi. Tôi từng nhìn thấy Nại Lưu từ xa một lần, vẻ đẹp sắc sảo. Tiếc là anh ta thậm chí chẳng thèm liếc mắt nhìn tôi. Chiều hôm đó tan ca, tôi phát hiện cách công ty không xa, có một con mèo bò sữa đang lục thùng rác. Thấy nó tội nghiệp như vậy, tôi lấy ra phần cơm mèo dành cho hàng xóm ăn thêm. Mèo con đừng ăn đồ bẩn, ăn cái này ngon hơn. Mèo bò sữa vừa thấy liền lao vào đĩa cơm, ngon đến mức không thể tả nổi. Đúng lúc cơn nghiện mèo của tôi cũng lên đỉnh điểm, tôi liền hít hà nó một hồi. Những ngày sau đó, mèo bò sữa nhiều lần xuất hiện trên đường tôi tan ca, đến nỗi tôi cũng muốn bắt cóc nó. Tuy nhiên, những ngày như vậy trôi qua được 2 tháng, thì một sự cố bất ngờ xảy ra. Tôi phát hiện trong số các chú mèo đến nhà ăn, thiếu mất một con mèo xiêm. Còn chú mèo sư tử thường ăn cùng nó cũng trở nên buồn bã. Đồng thời, vị trí của Tiểu La cũng trống nhiều ngày. Tôi hỏi Tiểu Lâm, Tiểu La đi đâu rồi? Tiểu Lâm đầy mặt lo âu. Mấy hôm trước cậu ấy nhận được tin, bảo rằng người thân ở quê đã qua đời, để lại cho cậu ấy một khoản thừa kế. Nhưng cậu ấy đã về đó lâu rồi. Mỗi lần tôi liên lạc với cậu ấy đều nói đang xử lý. Vì vậy, tôi cũng rất lo lắng cho cậu ấy. Tôi lập tức nhận thấy điều bất thường. Bạn chắc chắn là Tiểu La trả lời bạn sao? Có khi nào cậu ấy bị lừa rồi không? Có thể đã bị bên kia khống chế rồi. Nghe vậy, Tiểu Lâm khóc nức nở. Tôi đã khuyên cậu ấy từ sớm. Quê đã lâu không về. Con là họ hàng xa. Sao có thể có chuyện tốt từ trên trời rơi xuống như vậy được?
Nhưng cậu ấy nói, có số tiền này, chúng tôi có thể kết hôn ngay lập tức. Nếu cậu ấy thực sự gặp chuyện, tôi phải làm sao đây? Lúc này, tôi đã hiểu rõ, Tiểu La chắc chắn đã bị lừa rồi.